Ba Rùa chào bạn. Mình đang ngồi ở ngay con rạch phía sau nhà. Bạn thấy nước đang khá lớn ha. Hồi nãy trời mưa xong. Tính ra vòng mấy cái đây coi có cá rô lên bờ mình thì thấy cá dưới ngọn rạch nó quẩn cũng nhiều các bạn. Sách cần ra đây kiếm chút cháo. Mưa ngon quá, không biết cá rô có lên không à. Mình câu đây chút cái mình lên mưa mình câu các bạn. Đang móc mồi cây này nó kéo cây kia đâu mất tiêu phao luôn. Ôi, được con cá trê rồi. Được, được, được. Tới bờ sảy quê lắm á. Ta cười cười Ba Rùa. Cá trê gì? Dạ. Thôi, còn úp tùm lum nè. Mình câu hai cần không biết kìa. Đó. Ngon vậy ta, ngon vậy ta. Ồ. Cần này chưa móc mồi xong cần kia làm nữa kìa. Nước sâu lắm, nước sâu câu giật sướng lắm. Hai chú hai chú hai này chưa móc mồi xong nữa nó ăn nữa kìa bạn ơi. Được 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 nè. Ba chú ba. Kêu con ngoài đây con trong thùng nó quậy. Mới xào mưa, mới xào mưa. Lúc phao rồi. Phao rồi bà con ơi. Lúc phao rồi. Trời ơi. Chú Tư nhỏ quá chú Tư. Bự bự xíu nữa đỡ. Cho mày đi luôn. Ăn nữa, ăn nữa. Ăn nữa. Ăn nữa. Cá rô. Rô, có rô bạn ơi. Mình đã khoái cá rô rồi. Ướt rô rồi, có rô đây. Rô nữa đi, rô mè càng tốt. Hàng nữa đó bạn ơi. Lên. Lô thở gì chó ơi bù luôn thở chim mệt chí vậy ha. Đây là bô lô đi canh anh ba câu. Nữa rồi bạn ơi. Nhịp rồi. Giật nè. Lên.
khoái miếng cá rô. Nó kéo chậm chậm mà giật cũng sướng. Nè cá trê rồi. Này không biết chú 6 chú 7 gì rồi. Cá trê đi không ăn nữa, mình đi lên ruộng kiếm cá rô nha bạn. Làm con rồi đi không ăn nhịp nhịp bỏ rồi. Chỗ này ngã ba ngã tư nè, câu chỗ này các bạn. Kiếm sấy. Wow. Chỉ mà đã tay. Ru. Câu bên này kéo cái phao kia. Ô, hai con luôn. Ngay đây là ổ tập trung cách rô. Mưa nắng. Đừng có mưa lớn là được rồi. Mưa nắng câu được. Cá rô bự quá. Cá này nó cũng khôn. Nó canh, mình canh cái phao này nó kéo phao kia. Đu lên cái trên đó nó bỏ. Ui. Văng ra sao mất tiêu. Cái dũng sao chỗ lô nằm. Thank you.
Mê ơi mê. Mê đã dê. Wow wow wow. Đã ghê không các bạn ơi. Đơn hàng kìa, cũng ăn kìa, làm cái cặp đôi nữa nè, còn đó nó cảnh giác này. Nhấp nhả nhấp nhả. Một. Lên hàng. Có hàng nữa các bạn. Cần kia cũng đang ăn. Trời ơi, nặng trịch luôn. Ồ, nó kéo nhẹ nhẹ, nhẹ nhẹ. Thêm một chú nữa. Sông kiếm hợp bích. Hai chú này đã không bạn? Đáng à. Lên trên bờ rồi còn chạy đâu. Chạy một con dính một con.
Ui, sảy rồi. Dính rồi. Nãy giờ không có đếm được nhiều nữa luôn mà. Mới thả xuống ăn liền. Có mấy con nó có ăn cảnh giác ha. Nhịp chứ nó không kéo liền. Con cặp cạch chép nó bằng nó lên kìa. Bơi tung tăng. Đen đẻ quá. Hey.
Wow. Bạn coi cá nha, đem ra ruộng mình thả, coi xong đem ra ruộng mình thả cho đi đẻ. Trời ơi đã cảm ơn các bạn nhiều nha, đem ra ruộng mình thả. Giống như nó đẻ này nó ốm à, cái mùa này nó ốm đó đâu con. Thôi con